Chủ đề của chúng ta ngày hôm nay là reading, việc đọc. Let's begin. Number 1. Beyond comprehension. Quá tầm hiểu biết, nhận thức, không thể hiểu được, tin được. Meaning, impossible to understand, unbelievable. Không thể hiểu được, không thể tin được. Example, it is beyond comprehension that some politicians deny the reality of global warming. Không thể tin được khi một số chính trị gia phủ nhận việc nóng lên toàn cầu. 2. Critical thinking. Tư duy phản biện. The process of analyzing information in an objective way in order to make a judgment about it. Quá trình phân tích thông tin theo một hướng khách quan để có thể đưa ra một đánh giá về một thông tin nào đó. Example, critical thinking skills enable students to evaluate information. Kỹ năng tư duy phản biện cho phép học sinh đánh giá thông tin. 3. Broaden one's literary horizons. Mở mang tầm hiểu biết về văn học. Meaning, to widen the limit of your desires, knowledge, or interests by reading widely. Mở mang kiến thức, khao khát, hứng thú bằng cách đọc nhiều hơn. Example, schools should broaden the literary horizons of pupils by encouraging them to read in class and at home. Trường học nên mở mang tầm hiểu biết văn chương của học sinh bằng cách khuyến khích các em đọc ở lớp hay ở nhà. 4. A turning of phrase. Một cách diễn đạt khác. Meaning a particular way of describing something. Một cách để mô tả một việc gì đó. Example, in order to be a creative writer, a good turn of phrase is not as important as imagination. Để trở thành một nhà văn sáng tạo thì một cách diễn đạt văn tốt không quan trọng bằng trí tưởng tượng. 5. To read something into something. Nghĩ quá về một điều gì đó. Meaning, to think that something means more than it really does. Nghĩ rằng một điều gì đó có ý nghĩa sâu xa hơn là ý nghĩa thực sự có của nó. Example, it is important not to read too much into election promises, but rather to evaluate the actions of governments. Quan trọng là không nên nghĩ quá nhiều về những lời hứa khi bầu cử, mà hãy đánh giá hành động thực sự của chính phủ đó. 6. A period of readjustment. Thời gian thích nghi. Meaning, the act of getting used to a change or new situation. Thời gian để làm quen với một sự thay đổi hoặc một hoàn cảnh mới. Example, those who migrate to cities have to undergo a painful period of readjustment in their search for a better life. Những người dân di cư đến thành phố phải trải qua một khoảng thời gian khó khăn để thích nghi với cuộc sống mới tốt hơn. 7. To read on. Đọc tiếp. Meaning, to continue reading. Example, in the busy lives which many people lead today, we have become accustomed to glance quickly at news stories, and we fail to read on and discover the facts behind the headlines. Trong cuộc sống bận rộn mà nhiều người có hiện nay, chúng ta đã quen với việc chỉ liếc qua những tin tức mới mà không đọc tiếp và tìm hiểu sự thật đằng sau những cái tiêu đề. 8. To break with precedent. Phá vỡ tiền lệ. Meaning, to do something in a different way. Làm một cái gì đó theo một hướng khác. Example, I believe that universities should break with precedent and admit more women to engineering and science courses. Tôi tin rằng các trường đại học nên phá vỡ tiền lệ và nhận nhiều phụ nữ vào các khóa học kỹ sư hay là khoa học hơn. 9. To read over something. Đọc kỹ, đọc từ đầu đến cuối. Meaning, to read something carefully from beginning to end to look for mistakes or check details. Đọc một cái gì đó cẩn thận từ đầu đến cuối để tìm lỗi sai hoặc kiểm tra chi tiết. Example,
Attention to detail is so important in many jobs, so the practice of reading over one's written work should be taught at school and university. Sự cẩn thận tập trung đến từng chi tiết là rất quan trọng trong nhiều công việc. Cho nên việc biết cách đọc một tác phẩm từ đầu đến cuối cẩn thận nên được dạy ở trường học và đại học. 10. To come to somebody's knowledge, Được ai đó biết tới. meaning to become known by somebody. Example, if it comes to the knowledge of your manager that you are honest and hardworking, your promotion prospects will be improved. Nếu như nhà quản lý biết được tới việc bạn là một người chân thành và chăm chỉ, thì khả năng bạn được thăng tiến là sẽ rất là cao. 11. Safe in the knowledge that, Chắc chắn về một điều gì đó. meaning confident because you know that something is true or will happen. Tự tin vì bạn biết rằng một cái gì là đúng hay là chắc chắn sẽ xảy ra. Example, I would recommend that people should eat only organic food, safe in the knowledge that it contains no harmful chemicals. Tôi cho rằng mọi người chỉ nên ăn thực phẩm hữu cơ vì tôi biết chắc rằng chúng không chứa các chất hóa học độc hại. 12. To dig deep Tìm hiểu sâu về một thứ gì đó. into something, meaning to search thoroughly for information. Nghiên cứu toàn diện để tìm hiểu thông tin. Example, computer technology has enabled authorities to dig deeply into all kinds of personal records relating to ordinary citizens. Công nghệ thông tin đã cho phép các chính quyền, nhà nước tìm hiểu sâu về các loại thông tin cá nhân liên quan đến công dân của họ. 13. To do something to the letter, Làm đúng theo hướng dẫn. meaning to do exactly what somebody or something instructs, paying attention to every detail. Làm chính xác theo những gì được hướng dẫn, chú ý đến từng chi tiết. Example, it is important to apply the letter to the law so that every illegal action is punished. Cần phải áp dụng luật đúng theo các văn bản để cho các hành vi trái pháp luật bị trừng phạt. 14. To stick in your mind, In đậm trong tâm trí. meaning of a memory, an image, etc. To be remembered for a long time. Được ghi nhớ sâu trong tâm trí trong một khoảng thời gian dài. Example, when children learn a foreign language in primary school, words and phrases tend to stick in their minds almost without the effort of learning them in a formal way. Khi trẻ em học ngoại ngữ ở trường tiểu học, thì các từ và cụm từ sẽ in đậm trong tâm trí các em mà không cần phải cố gắng học theo cách thông thường. 15. To sharpen something up, Làm cái gì đó sâu sắc, nhạy bén hơn. meaning to become or make something better, more skillful, more effective, etc. than before. Làm cho một thứ gì đó trở nên tốt hơn, điệu nghệ hơn hay là hiệu quả hơn trước đây. Example, the opportunity to do an internship with a company enables students to sharpen up the theoretical knowledge gained at college. Cơ hội thực tập ở một công ty cho phép sinh viên hiểu lý thuyết được học ở trường một cách sâu sắc hơn. 16. To write off somebody or something, Xóa bỏ, loại bỏ cái gì. meaning to decide that somebody or something is a failure and not worth paying attention to. Quyết định cái gì đó là một thất bại và không đáng được quan tâm. Example, space projects should not be written off as expensive failures because space represents the new frontier for exploration. Các dự án nghiên cứu không gian vũ trụ không nên bị coi là những thất bại tốn kém, bởi vì những nghiên cứu về không gian sẽ mở ra một hướng đi khám phá mới. 17. To be engrossed in, Mê mải một cái gì đó. meaning
To be completely focused on something. Tập trung hoàn toàn về một việc gì đó. Example, a good work-life balance is important because if people are too engrossed in their work, their family life may suffer. Việc cân bằng giữa cuộc sống và công việc là rất quan trọng, vì nếu như một người mải mê quá nhiều về công việc, cuộc sống gia đình của họ sẽ bị ảnh hưởng. 18. To understand somebody or something. To be or have something. Tin một cái gì đó cho là. Meaning, to think or believe that something is true because you have been told that it is. Tin hoặc cho rằng một điều gì đó là thật bởi vì bạn đã được bảo như vậy. Example, the president is understood to be in favor of more spending on the military. Chủ tịch nước hay tổng thống được cho là sẽ chi tiêu nhiều hơn trong quân sự. 19. Conduct somebody or something. Dẫn dắt, hướng dẫn ai đó. Meaning, to lead or guide somebody through or around something. Hướng dẫn, dẫn dắt ai đó đi qua hoặc là đi xung quanh một thứ gì. Example, work experience conducts people who are new in a profession through some of the practical difficulties which they face. Kinh nghiệm làm việc sẽ dẫn dắt những người bắt đầu trong một lĩnh vực mới trải qua một số khó khăn thực tế mà họ sẽ gặp phải. 20. Secure in the knowledge. Tự tin chắc chắn về kiến thức. Meaning, not worried because you are sure that nothing bad will happen. Không lo lắng vì bạn tin rằng sẽ không có điều gì xấu xảy ra cả. Example, students who work hard throughout the year will be confident when they take exams, secure in the knowledge that they are well prepared. Những sinh viên chăm chỉ học suốt cả năm thì sẽ tự tin khi đi thi vì họ tin chắc chắn rằng họ đã chuẩn bị rất là tốt. 21. Bedtime stories. Chuyện kể trước khi đi ngủ. Meaning, stories told to children before they sleep. Những câu chuyện kể cho trẻ em trước khi đi ngủ. Example, parents should spend time with their children, for example, by telling them bedtime stories every night. Cha mẹ nên dành nhiều thời gian hơn với con cái, ví dụ như kể chuyện cho con trước khi đi ngủ mỗi tối. 22. To be a story of. Trở thành câu chuyện. Meaning, to be a history of particular events. Trở thành lịch sử qua một sự kiện nào đó. Example, the problem of waste disposal in my country has been a story of confusion and bad management. Vấn đề liên quan đến rác thải của đất nước của tôi là một câu chuyện liên quan đến những sự hiểu lầm và quản lý yếu kém. 23. To run a story. Viết, kể hay thảo một câu chuyện. Meaning, to print an article, to show a news report. In một bài báo hay là trình bày báo cáo về một tin tức. Example, the media nowadays runs many stories on environmental concerns. Truyền thông ngày nay nói lên rất nhiều câu chuyện xung quanh vấn đề môi trường. 24. A success story. Một câu chuyện thành công. Meaning, a person or thing that is very successful. Một câu chuyện kể về một người hay một việc gì đó rất là thành công. Example, although some people have great talent in their field, behind every success story there is always a lot of hard work and effort. Mặc dù là một vài người có thể có những tài năng xuất chúng trong một lĩnh vực nào đó, thế nhưng mà phía sau bất kỳ một câu chuyện thành công nào thì cũng đều có những nỗ lực và vất vả. 25. To tell its own tale, or to tell its own story. Tự thuật, tự kể lại câu chuyện. Meaning,
to explain itself without needing any further comment. Tự giải thích, không cần thêm lời bình luận nào khác. Example, governments have failed to control traffic congestion in cities. The level of air pollution in all major urban centers tells its own story. Chính phủ đã thất bại trong việc giải quyết nạn tắc đường ở các thành phố. Mức độ ô nhiễm không khí ở các khu đô thị lớn đã tự nói lên tất cả. 26. To read between the lines. Hiểu rõ những gì đọc được, nghe thấy hay biết đến. Meaning, to look for a meaning that is not openly stated. Tìm hiểu về một ý nghĩa nào đó mà không được người ta trình bày rõ ra. Example, reading between the lines, the reports of recent international conferences are not optimistic about achieving agreement on climate change. Nếu như đọc để hiểu rõ các ẩn ý, thì những bài báo cáo gần đây của những hội thảo dường như không khả quan lắm về những thỏa thuận về thay đổi khí hậu. 27. To read up on. Tìm kiếm thông tin trong sách. Meaning, to find information in a book or other written source about something. Để tìm kiếm thông tin trong một cuốn sách hoặc những nguồn văn bản khác về một điều gì đó. Example, when deciding which university course to study, it is essential to read up on the subject before making a final choice. Khi lựa chọn một khóa học tại một trường đại học, bạn cần phải tìm kiếm những thông tin trong sách và tài liệu viết về môn học trước khi đưa đến quyết định cuối cùng. 28. To come highly recommended. Được đánh giá cao. Meaning, to be praised by a lot of people. Được nhiều người tuyên dương. Example, books by classic authors always come highly recommended, but work by new and talented writers should not be overlooked. Những quyển sách viết bởi những tác giả thời xưa thường được đánh giá cao, nhưng cũng không nên bỏ qua những tài năng mới. 29. Literary appreciation. Cảm thụ văn học. Meaning, pleasure that you have when you recognize and enjoy the qualities of a good piece of writing. Niềm vui mà bạn có được khi hiểu hết được giá trị của một tác phẩm văn học. Example, children develop literary appreciation if they are encouraged by parents and teachers to love reading. Trẻ em có thể phát triển khả năng cảm thụ văn học khi chúng được thầy cô và cha mẹ khuyến khích đọc sách. 30. A literary genius. Thiên tài văn học. Meaning, a person with exceptional and rare talent for writing. Người có khả năng đặc biệt, hiếm có về văn chương. Example, although a literary genius like Shakespeare is rare, it is important for governments to subsidize creative writing classes for all ages. Mặc dù là những thiên tài văn học như là Shakespeare thì rất là hiếm gặp, nhưng mà chính phủ thì vẫn cần tài trợ cho những lớp học viết sáng tạo cho mọi lứa tuổi. Ok, bài học của chúng ta kết thúc ở đây. Hẹn gặp lại bạn trong một video khác. Mong rằng các bạn có thể tận dụng hết những kiến thức học được của video này để có thể hoàn thành thật tốt bài thi IELTS. Bye!